sáng. Đêm Noel Chúa sinh ra đời, người hẹn cùng tôi ngày về khi đất nước yên vui. Quỳ lại mẹ Maria, lòng mẹ từ bi bao la, tâu khúc nhạc lên xin ơn trên ban cho Việt Nam. Đông trước qua mùa đông tiếp theo sau này, người bạn còn đi mà niềm tin vẫn thắm trên môi. Nhìn về miền quê hương tôi tràn ngập niềm tin khi đàn chiêng quyết đứng lên. Chúa trên trời cao. Mùa sao sáng năm nay lại về đêm sinh nhật Chúa. Sao người năm xưa quên lời hứa chưa về? Chẳng như ngày xưa đuôi bóng đau kề, đêm Noel anh nắm tay dìu em qua vui phố. Xóm nhà thờ chúng đổ dũng làm chiêng, lễ nửa đêm sắp đêm phút thiêng liêng. Anh hối hả kéo cửa em chạy trước, áo mới may em chọn màu chọn ước, đơn thân thì thầm bên an thân hương. Rồi khi lễ ta anh hỏi em đã cầu xin gì với Chúa, em lắc đầu không nói, nhìn anh ửng hồng đôi mắt. Mùa sao năm nay còn nhuộm màu quang tây, nhát thanh lầu cho kẻ chân mấy hoài dòng chốn giang đồ. Đêm Noel mình em qua phố cũ, xóm nhà thờ ủ rộ điểm hồi chung. Anh đã ra đi làm chiến sĩ giữ quê hương, em ở lại sống với mùa sao kỷ niệm. Dù chân đôi sao dời nhưng lòng không suy nghiêm, xin Chúa trên trời chứng nguyện tất lòng con. Lạy Chúa, con là người ngoại đạo, nhưng con tin có Chúa ngự trên cao. Người con yêu đi công giáo, đã mấy mùa sao rồi còn chiến đấu tận miền xa. Đêm nay tôi nhớ người chưa trở lại, trên chết vì sao lạc loài. Ôi những vì sao lẻ đôi,
hồng đầu. Ôi những mùa sau cách xa, lại chưa từ thuở lâu thơ chưa bao giờ con khấn hứa, nhưng tất lòng con tin có Chúa hồi chúng cầu nguyện một niềm màu sao xuyên cao tâm linh. Hỡi sứ thần Thiên Chúa Gabriel, khi người xuống truyền tin cho thánh tử, người có thấy một vì sao con phụ đấng lẽ chờ ai nơi dài ngần mùa sao đất nhiệt, mùa sao thanh bình.